Chào mừng các bạn đến với kênh Uni Nguyễn Cuộc Sống Malaysia. Hôm nay mình qua nhà bạn chơi các bạn. Mình với bạn mình đang chuẩn bị nấu một cái món này là rất là quen thuộc nhưng mà rất là ngon ha. Món bún riêu chả cua. Ăn nhức nách luôn á, ngon nhức nách luôn á. Giờ thì chị Xuân đầu bếp chị đang bào rau muống á các bạn. Bào rau muống để chuẩn bị ăn bún riêu. Đang làm cái gì, cái này là gì, tôm hả? Tôm khô giã ra làm chả cua á. Hũ thì mình chiên vàng lên ha, chiên vàng lên để bỏ vô bún riêu. Cái xương này là mình trụng sơ qua nha các bạn, không phải trụng sơ mà kêu bạn gì, nấu sơ qua cho cái bọt nó, cái dơ nó ra, rồi nữa quay cái bà thợ nấu mới được. Sau khi mình luộc xong thì mình phải rửa hả chị Xuân? Mình rửa cho nó sạch cái máu nó ra đó. Là tiễn bà thợ nấu từ ở Tây Ninh hả? Bà thợ nấu này từ Tây Ninh qua Mã Lai nấu bún riêu. Bỏ hành vô rồi cái tôm khô lúc nãy các bạn, cái tôm khô mình ngâm rồi xong rồi mình đâm ra đó, mình bỏ vô. Thợ nấu bà vừa làm bà vừa khóc luôn á, sợ ghê không? Trời ơi hít rột bỏ hành vô rồi bỏ tỏi nữa nha. Có tỏi tiêu không? Trứng gà. Trứng bỏ tủ lạnh lấy trứng gà. Đập trứng bỏ vô nữa các bạn. Cái này là mình giả cái riêu á chứ không phải là mình làm cua thiệt nha các bạn. Cái này mình giả riêu thiếu rồi. Thường thì nhiêu đây mình để bao nhiêu cái trứng mới được chị Xuân? Chị đầu bếp. 8 cái trứng đó ha. Chị đầu bếp nói là 8 cái trứng mới đủ các bạn. Cái này gì vậy? Hai muỗng hả? Hôm nay hợp tác nấu bún riêu với chị hàng xóm. Giờ là mình quậy lên vậy hả chị? Mình để thêm 6 cái trứng nữa là 9 cái trứng á. Chị làm cái chục trứng không? Còn bún riêu chị làm tốn tiền. Tiền lắm chứ bộ. Bà này là bà thợ nấu nha, bà nấu đám, nấu bát. Không chịu coi rồi chưa. Làm mạnh lên hả? Đánh mạnh lên chứ không phải làm mạnh lên. Đánh mạnh lên cho tôm khô với thịt nó hòa quyện vào nhau. Quyện vào. Nó đẩy lên nè, coi nó có sạch không. Bữa nay qua đây là học bà đầu bếp này để nấu món bún riêu chả cua. Không ngon không lấy tiền. Giờ mình bỏ xương vô, nước nó mới có lên tim mà hả? Lên tim là mình bỏ vô được phải không? Có này mình xương mình hầm đi. Cái này là giò heo, bỏ giò heo vô. Rồi bà thợ này bả nóng tính quá. Này, muốn từng muỗng bỏ vô. Một hồi nữa là nó ra cục á các bạn. Nó dài cái viên nó cục nghe thấy ghê quá nha. Mà ổng thông báo gì trơn, người ta đâu biết đường đâu quay. Giờ cái riêu nó lên nè, thấy không các bạn? Giờ nó cục lên vậy đó, nó viên lên vậy đó, giống như lúc mà mình nấu bún riêu nó nổi cái cua lên đó. Thấy không? Nó dính với nhau cục vậy á, tại vì có cái trứng á. Mình có trứng mình để trứng vô nhiều vậy nè, cái nó quến lại. Ghê không? Bà thợ nấu bà kỹ lắm các bạn. Đó, giờ tàu hũ á, mình sắc bỏ vô luôn ha. Đó. Rồi cái riêu nổi lên thấy thèm quá mà giờ mình chưa có để cái màu á, để nhìn nó chưa có hấp dẫn. Tàu hũ này nó kêu gọi tàu hũ gì ha, nó không có giống Việt Nam mình ha. Hũ ki hả? Hũ bên mình nó cứng chứ nó không có mềm vậy thấy không? cái riêu không? Nó riêu rồi thấy không? Riêu giúp nách không? Nhất toàn thắng. Đó.
Đó, giờ mình để một ít màu gạch tôm hả chị? Màu gạch tôm lên. Đó. Xong rồi giờ xào cà. Giờ có màu ha, màu mè đồ đẹp quá. Bây giờ mình xào cà các bạn. Xào cà để lên. Cà thì mình bổ cao á, bổ cao ra. Bỏ sát không từ. Thợ phụ là phải nghe bà thợ nào bà chính bà kêu cái gì là mình phải làm. Ủa nãy chị để cái gì vô mà có vàng vàng nè, dầu á, dầu điều hả? Xào bằng dầu điều á, chứ không phải xào dầu thường nha các bạn. Hèn chi. Đó, giờ cà mình để cho mình xào, có thêm 2 cái gốc hành nữa. Xong rồi á mình bỏ vô một miếng đường nữa. Cho nó Đậm, nó thấm. có đơn giản thôi chứ đâu có gì đâu nó rồi. Rồi quậy lên, trộn lên hả? Làm vậy mà nó ngon. Thấy không? Giờ cái mình đổ vô trong cái nồi riêu nè các bạn, cái nồi nước lèo hả? Nước súp á. Nước súp. Đó, giờ mới thấy hấp dẫn quá nè. Đó. Riêu đây, riêu nó chín rồi là nó nổi lên đó nha cô. Giờ nè, giờ quay nè. Mời các bạn ăn riêu. Đây mình để một miếng mắm, mắm gì đây, mắm rút à? Để rang vô. Phải cười lên cho cái mặt nó tươi. Có giá cái nè. Để im đi, đừng rung cái tay đó là nó sẽ nhích nhích vậy đó. Căng vô á. Chứ tắt chứ phải căng. Chừng nào nó hết pin thì tắt luôn kệ nó đi. Quay nào nó hết pin thì họ tắt. Phải kê sát vô cái tô. Kê sát vô tô. Rồi, quay Giò đi. heo. Đó, đây giò heo. Giò heo. Riêu nè các bạn, đó nãy bà thợ nấu bà nấu riêu đó. Cắn riêu vô coi nào. Xíu để xíu trộn lên. Ngon cực kỳ đúng không? Sao chị? Ăn tô bún riêu của bà đầu bếp Tây Ninh, Xuân Tây Ninh. Quá tuyệt vời luôn hả? Rau nè, cho riêu cua quá trời nhiều luôn. Ăn mà mắm ruốc nè, mắm ruốc mà để ớt, ăn một cái nha, nhức nách luôn. Nhức nách Nước mắt lên. nước mũi gì nó chạy hết. Đó. Đủ vị. Ngon quá. Ngon quá ha. Trời ơi, còn khuyến mãi thêm ly nước dừa nữa thấy không? Nó trời ơi. Đó phải vậy. Được nhiêu đó. Thấy gì chị Thư ăn thấy thèm quá. Mới làm một tô rồi đó mà giờ còn thấy ăn là thấy thèm nữa chị Xuân. Ăn mà để nhiều nó cay á, ớt mà nó cay mà ăn mà đủ vị. Ngọt, vừa ngọt, đủ mặn, đủ ngọt, đủ cay. Rồi. Chuẩn luôn ha, chuẩn vậy miền Việt Nam luôn. Chuẩn bún riêu miền Việt Nam luôn. Quay xuống cái bún riêu đi. Quay rồi. Vậy nó ngon cực kỳ. Trời ơi, ngon thì lát nữa 20 thôi. Tô bữa rồi bún riêu đẳng nhiêu tô ạ? 12 hay 15? Mười mấy đồng vậy hả? Vậy 12 đồng Cái này vậy hả? 25, cái này 25 được. 25 được. Vậy hai Nó may mắn. Sáng thôi không có tính nấu mà đi với Phương á. Mình đã riêu chuẩn bị cua. để xong nhưng mà mình ăn xong rồi nói thôi để Phương ăn. Trời ơi, không phải là riêu cua thiệt nhưng mà ngon cực kỳ luôn. Mấy cậu này. Đó nãy nó mềm hả chị? Cái riêu nó mềm đúng không? Món 10 mấy cái trứng gà, 10 trứng gà. Chín cái trứng gà, Trứng gà thôi. tôm khô, thịt xay đồ nữa. Mới mướn người mẫu từ Đồng Tháp nè, người mẫu này ở Đồng Tháp nha. Đồng Tháp qua Malaysia. Tây Ninh mà nấu đúng vị của miền Tây luôn. Ghê chưa?
Vậy mới ghê chứ. Bún riêu của bạn thơm.